Bạn mở biểu đồ giao dịch vàng và thấy XAUUSD vừa dựng lên một cây nến dài. Vùng điểm vào đã bị bỏ lại phía dưới, trong đầu xuất hiện câu rất gấp, nếu không mua ngay, mình sẽ lỡ cả con sóng. Tay đưa tới nút mua trước khi kế hoạch kịp trả lời, vấn đề không phải vàng đang tăng, vấn đề là cảm giác cấp bách đang thay cho điều kiện vào lệnh. Giá có thể tiếp tục tăng và một lệnh mua đuổi cũng có thể thắng, nhưng kết quả thắng không biến quyết định thiếu điều kiện thành quyết định tốt. Cùng một nhận định tăng giá có thể tạo ra hai giao dịch khác hẳn, điểm vào gần vùng kế hoạch với rủi ro rõ, hoặc điểm vào muộn khi điểm dừng lỗ xa, mục tiêu gần và chênh lệch giá mua bán có thể rộng hơn. Ta đánh giá quyết định trước khi biết kết quả. Ta dùng một trục số minh họa, không phải giá vàng hiện tại, điểm vào 3.000, vị trí vô hiệu 2.990 và mục tiêu 3.020. Từ điểm vào tới điểm dừng lỗ là 10 điểm giá, gọi là một AG kế hoạch. Phần thưởng dự kiến 20 điểm, nên tỷ lệ phần thưởng trên rủi ro ban đầu bằng 2. Mọi phép kiểm tiếp theo giữ nguyên điểm dừng lỗ và mục tiêu để thấy điểm vào muộn đổi giao dịch ra sao. Giả sử giá không khớp ở 3.000 mà chạy lên 3.004, 3.008 rồi 3.012, cả ba vẫn dưới mục tiêu 3.020 nên mất dễ nói, vẫn còn đường tăng. Nhưng mỗi bước điểm vào đi lên làm khoảng tới điểm dừng lỗ lớn hơn và khoảng tới mục tiêu nhỏ hơn. Câu hỏi đúng không phải vàng còn tăng không, mà giao dịch này còn giống kế hoạch ban đầu không? Ta sẽ kiểm lệnh bằng 4 câu hỏi, giá cách vùng kế hoạch bao xa, điểm vô hiệu còn hợp logic không, tỷ lệ phần thưởng trên rủi ro còn lại bao nhiêu và tin tức, chênh lệch giá mua bán, điều kiện thực thi đang thế nào. Sau đó chỉ chọn chờ giá hồi, chờ thiết lập mới hoặc bỏ lệnh. 4 câu này không dự báo tương lai, chúng bảo vệ chất lượng quyết định trước khi bạn bấm nút. Gần vùng kế hoạch, bạn hỏi, thiết lập đủ điều kiện chưa? Khi giá tăng mạnh, FOMO đổi câu hỏi thành, còn kịp không? Câu đầu tìm bằng chứng, câu sau tìm sự cho phép để bấm lệnh. Investor, GOV khuyên không ra quyết định vì sợ bỏ lỡ. CFTC cũng nhấn mạnh trading plan giúp giảm ảnh hưởng của cảm xúc và thiên kiến. 3 tín hiệu thường kích hoạt FOMO, tốc độ, nến đi nhanh khiến bạn tưởng thời gian sắp hết. So sánh, người khác khoe đã vào từ dưới, còn bạn đứng ngoài, hối tiếc tưởng tượng, bạn nhìn mục tiêu và tính khoản lời có thể bỏ lỡ. Không tín hiệu nào nói thiết lập còn hợp lệ, chúng chỉ báo đã đến lúc mở danh sách kiểm tra, không phải mở lệnh. Giá vàng có thể biến động mạnh khi xuất hiện dữ liệu lạm phát, biến động tiền tệ, sự kiện chính trị hoặc bất định kinh tế. CME lưu ý quan hệ giữa hướng giá vàng và mức biến động không cố định, vì thế mức biến động tăng không chứng minh giá sẽ tiếp tục hay quay đầu. Nó chỉ nói khoảng giá, chênh lệch giá mua bán và chất lượng khớp lệnh cần được kiểm kỹ hơn bình thường. Nếu thiết lập chỉ tồn tại khi bạn bấm trong vài giây, chưa kịp đo khoảng cách, điểm dừng lỗ và tỷ lệ phần thưởng trên rủi ro, nó chưa đủ rõ để quản trị. Một phút kiểm tra có thể làm bạn lỡ lệnh, nhưng lỡ lệnh không khiến tài khoản âm 1 AG. Một lệnh mất điều kiện thì có thể, ta không làm tay nhanh hơn, ta làm quy trình ngắn và giống nhau mỗi lần giá chạy mạnh. Trong ví dụ, nhà giao dịch viết trước hai ngưỡng cá nhân, không đuổi xa hơn 0,5 AG kế hoạch và không nhận giao dịch, còn dưới 1 AG phần thưởng cho 1 AG rủi ro trước chi phí. Đây không phải chuẩn chung, điều quan trọng là ngưỡng có trước cây nến. Nếu đặt sau khi giá chạy, FOMO luôn tìm được con số vừa đủ để hợp thức hóa lệnh. Bước 1, đo khoảng cách từ điểm vào kế hoạch tới giá hiện tại bằng khoảng điểm dừng lỗ ban đầu. Khoảng rủi ro kế hoạch là 10 điểm, tại 3004, giá đã đi 4 điểm, tức 0,4 AG. Tại 3008 là 0,8 AG, tại 3012 là 1,2 AG. Đo theo AG giúp một quy tắc thích nghi khi độ rộng thiết lập thay đổi. Với giới hạn minh họa 0,5 AG, mức 3004 chưa vi phạm bước khoảng cách. Mức 3008 đã vượt và 3012 vượt xa hơn. Điều này chưa nói 3004 là lệnh tốt, nó chỉ nói cổng một chưa loại. 4 bước là các cổng, không phải điểm cộng. Một cổng đạt không bù được cổng khác thất bại và ta không dịch vùng điểm vào để cứu mức 3008. Một phản xạ phổ biến là gọi giá hiện tại là vùng phá vỡ mới, dù kế hoạch không hề có thiết lập phá vỡ. Có thể thị trường thật sự tạo thiết lập mới, nhưng nó phải có điều kiện, điểm vô hiệu và mục tiêu riêng. Nếu bạn chỉ kéo vùng cũ tới nơi giá đang đứng, đó không phải cập nhật phân tích, đó là dùng phân tích để đuổi theo cảm xúc. Vùng điểm vào không chỉ là nơi bấm lệnh, nó giúp thiết lập ở gần điểm vô hiệu, còn khoảng tới mục tiêu và cho phép tính vị thế theo ngân sách rủi ro. Khi điểm vào bị đẩy xa, cả ba cùng thay đổi, vì vậy hướng vẫn đúng chưa đủ. Nếu vị trí là một phần của lợi thế, đuổi giá đã biến nó thành giao dịch khác. Sau bước khoảng cách, có 3 lựa chọn, đặt cảnh báo ở vùng kế hoạch và chờ giá hồi. Nếu thị trường tạo cấu trúc mới, xóa lệnh cũ và đánh giá lại từ đầu. Nếu giá tiếp tục chạy mà không cho điểm vào hợp lệ, bỏ lệnh không có nghĩa phân tích sai, cơ hội chỉ đã rời mức giá phù hợp, không phải mọi nhận định đúng đều cần trở thành vị thế. Câu hỏi 1, giá cách vùng kế hoạch bao nhiêu AG kế hoạch, dùng khoảng điểm dừng lỗ ban đầu làm thước, mức 3004 cách 0,4 AG nên chưa bị loại, 3008 cách 0,8 AG và 3012 cách 1,2 AG đều vượt giới hạn minh họa 0,5 AG, đừng rời vùng để cứu lệnh, thiết lập mới phải được đánh giá lại từ đầu. Bước 2, vị trí vô hiệu, điểm dừng lỗ phải trả lời thị trường cần làm gì để chứng minh giả thuyết không còn đúng, không phải một khoản tiền đặt ngẫu nhiên sau điểm vào. Giữ điểm vô hiệu tại 2990, điểm vào 3000 tạo rủi ro 10 điểm, còn điểm vào 3012 tạo rủi ro 22 điểm, thiết lập không đổi, nhưng cái giá để chứng minh mình sai đã hơn gấp đôi. Khi đuổi giá, nhà giao dịch thường ép lệnh theo hai cách,
giữ điểm dừng lỗ 2.990, chấp nhận rủi ro phình từ 10 lên 18 hoặc 22 điểm, hoặc kéo điểm dừng lỗ gần điểm vào để giữ rủi ro nhỏ. Cách đầu làm tỷ lệ phần thưởng trên rủi ro suy giảm. Cách sau có thể đặt điểm dừng lỗ tại nơi không chứng minh thiết lập sai, lệnh đẹp trong ô khối lượng nhưng vô nghĩa trên cấu trúc vẫn thiếu điều kiện. Bạn có thể giảm khối lượng để giữ số tiền rủi ro khi điểm dừng lỗ xa hơn, đó là quản trị vị thế đúng về mặt tiền, nhưng không sửa tỷ lệ phần thưởng trên rủi ro hay kéo mục tiêu xa hơn. Giữ khối lượng cũng lại làm số tiền rủi ro vượt kế hoạch, vì vậy phải kiểm riêng, điểm vô hiệu có đúng logic không và khối lượng có giữ đúng ngân sách không, hai câu không thay thế nhau. Để qua cổng 2, bạn phải chỉ được cấu trúc khiến ý tưởng sai, điểm dừng lỗ nằm ngoài vùng đó và khoảng từ điểm vào hiện tại vẫn phù hợp hệ thống. Nếu điểm vô hiệu chỉ là đặt tạm ở đây cho đẹp tỷ lệ phần thưởng trên rủi ro, lệnh chưa sẵn sàng. Nếu thị trường tạo điểm vô hiệu mới hợp lệ, hãy dựng thiết lập mới với điểm vào và mục tiêu mới, không vá vào giao dịch cũ. Câu hỏi 2, điều gì chứng minh ý tưởng sai và vị trí đó còn hợp logic từ điểm vào hiện tại không? Giữ điểm dừng lỗ cũ có thể làm rủi ro phình lớn, kéo điểm dừng lỗ tùy ý có thể dừng lệnh khi giả thuyết chưa sai, giảm khối lượng giữ ngân sách tiền nhưng không chữa chất lượng điểm vào, điểm vô hiệu không rõ hoặc rủi ro không phù hợp thì chờ thiết lập mới hay bỏ lệnh. Bước 3, tính tỷ lệ phần thưởng trên rủi ro từ mức giá thật sự có thể vào, không dùng tỷ lệ của kế hoạch cũ. Với lệnh mua minh họa, phần thưởng bằng mục tiêu trừ điểm vào hiện tại, rủi ro bằng điểm vào trừ điểm dừng lỗ. Tại 3.000, phép tính là 20/10 bằng 2,00. Khi giá tăng, phần thưởng nhỏ dần còn rủi ro lớn dần, nên điểm vào muộn làm tỷ lệ suy giảm nhanh. Tại 3.004, mục tiêu 3.020 còn 16 điểm, điểm dừng lỗ 2.990 cách 14 điểm. Tỷ lệ phần thưởng trên rủi ro là 16/14, xấp xỉ 1,14. Giá chỉ đi 0,4 AR kế hoạch, nhưng tỷ lệ đã giảm mạnh từ 2,00. Với ngưỡng minh họa tối thiểu 1,0 trước chi phí, cổng 3 chưa loại, chênh lệch giá mua bán và điều kiện thực thi vẫn có thể làm phần đệm mỏng thêm. Tại 3.008, phần thưởng còn 12 điểm và rủi ro tới 2.990 là 18 điểm. 12/18 chỉ còn 0,67 trước chi phí, bạn chấp nhận một đơn vị rủi ro để tìm chưa tới 0,7 phần thưởng. Giá vẫn dưới mục tiêu, nhưng lệnh đã không đạt cả giới hạn khoảng cách 0,5 AR lẫn minimum tỷ lệ phần thưởng trên rủi ro 1,0, kế hoạch cũ phải dừng tại đây. Tại 3.012, phần thưởng còn 8 điểm, nhưng rủi ro tới điểm dừng lỗ là 22 điểm. 8/22 chỉ khoảng 0,36, rủi ro gần gấp 3 phần thưởng còn lại. Cây nến xanh có thể khiến cơ hội trông mạnh hơn, trong khi phép tính cho thấy giao dịch yếu hơn. Đó là nghịch lý mua đuổi, cảm xúc nóng lên đúng lúc tỷ lệ phần thưởng trên rủi ro nguội đi nhanh nhất. 4 điểm vào cho 4 tỷ lệ, 3.000 là 2,00, 3.004 là 1,14, 3.008 là 0,67 và 3.012 là 0,36. Điểm dừng lỗ và mục tiêu không đổi, chỉ điểm vào thay đổi, vẫn cùng mục tiêu không có nghĩa vẫn cùng giao dịch. Ở mốc đầu phần thưởng gấp đôi rủi ro, ở mốc cuối rủi ro gần gấp 3 phần thưởng, cơ hội có thể đã rời khỏi kế hoạch trước khi giá chạm mục tiêu. Các phép tính đều trước chi phí, chênh lệch bid ask, giá khớp và điều kiện thoát có thể làm kết quả hiệu dụng kém hơn lý tưởng. Ta không chèn chênh lệch giá mua bán cố định vì nó thay đổi theo sản phẩm, tài khoản và thời điểm. Nếu tỷ lệ phần thưởng trên rủi ro trước chi phí chỉ vừa chạm ngưỡng, chi phí không thể làm nó tốt hơn, vì vậy phải kiểm cổng 4 trước khi cho phép lệnh. Câu hỏi 3, từ điểm vào hiện tại, phần thưởng còn lại chia cho rủi ro mới bằng bao nhiêu? Đừng dùng con số 2AR của điểm vào 3.000 khi bạn đang bấm ở 3.008. Các mức sau còn 1,14, 0,67 và 0,36 trước chi phí. Ngưỡng tối thiểu phải viết trước phiên, nếu tỷ lệ thấp hơn ngưỡng, đừng kéo mục tiêu xa hơn để cứu phép tính. Bước 4 hỏi, vì sao vàng đang chạy nhanh lúc này? Không cần đoán tin tốt hay xấu, chỉ cần biết có sự kiện lớn vừa hoặc sắp công bố, thị trường ở thời điểm mở hay đóng phiên quan trọng và mức biến động có bất thường không. CME cho biết thông tin mới có thể làm biến động vàng thay đổi mạnh. Xnis cũng liệt kê news và mức biến động là yếu tố tác động chênh lệch giá mua bán. Trong Xnis chết, sự kiện sắp tới hoặc lịch kinh tế hiển thị sự kiện kinh tế sắp tới và mức độ quan trọng, bạn có thể lọc theo quốc gia và độ biến động. Mục tiêu không phải đoán XAUUSD tăng hay giảm sau tin, mà biết điểm vào muộn đang nằm trong điều kiện bình thường hay trước sự kiện có thể làm giá và chênh lệch giá mua bán thay đổi nhanh, không rõ bối cảnh thì không dùng sự gấp gáp làm lý do vào lệnh. Xnis định nghĩa chênh lệch giá mua bán là chênh lệch bid và ask. Trong Xnis Terminal, mở menu 3 chấm ở danh sách sản phẩm và bật cột chênh lệch giá mua bán. Trên MT4 hoặc MT5, cột này nằm trong bảng giá thị trường, hãy đọc giá trị đang hiển thị đúng thời điểm kiểm tra. Đừng lấy mức quảng cáo, trung bình hôm qua hay ảnh chụp cũ thay cho chi phí sống khi giá biến động mạnh. Không có ngưỡng chênh lệch giá mua bán chung cho mọi thiết lập, bạn cần ngưỡng riêng, chẳng hạn chênh lệch giá mua bán tối đa so với khoảng điểm dừng lỗ hoặc phần thưởng còn lại, được viết trước và thử trên tài khoản thử nghiệm. Nếu chênh lệch giá mua bán làm tỷ lệ phần thưởng trên rủi ro hiệu dụng tụt dưới mức chấp nhận, cổng 4 không đạt, đừng thu hẹp điểm dừng lỗ hay tăng mục tiêu để bù, đó chỉ sửa biểu đồ, không sửa điều kiện thị trường. Xnis cho biết tài khoản thử nghiệm dùng tiền ảo và điều kiện thị trường tương tự tài khoản thật, phù hợp để luyện chiến lược, hãy luyện cả quyết định không vào. Khi XAUUSD chạy nhanh, trục chat, ghi vùng kế hoạch, điểm vào mới, điểm vô hiệu, tỷ lệ phần thưởng trên rủi ro,
chênh lệch giá mua bán và sự kiện gần nhất rồi đánh dấu quyết hay bỏ lệnh. Kỹ năng quan trọng không chỉ là mở lệnh đúng mà còn đóng cửa trước lệnh mất điều kiện. Câu hỏi 4. Tin tức, chênh lệch giá mua bán và điều kiện thực thi có làm thiết lập suy giảm thêm không? Kiểm lịch kinh tế, bật chênh lệch giá mua bán sống ở đúng sản phẩm và so với ngưỡng viết trước, không dùng lịch để dự báo hướng hay chênh lệch giá mua bán cũ để trấn an. Nếu điều kiện bất thường hoặc chưa đo được chi phí, hãy chờ. Cơ hội, không rõ chi phí chưa phải cơ hội có thể quản trị. Khi giá vàng chạy mạnh, đừng bắt đầu bằng mua hay không, hãy chạy 4 cổng, đo distance bằng AR kế hoạch, chỉ ra điểm vô hiệu có logic, tính tỷ lệ phần thưởng trên rủi ro từ điểm vào hiện tại, kiểm lịch kinh tế, chênh lệch giá mua bán và thực thi, mỗi cổng chỉ đạt hoặc không đạt, không cộng điểm và không dùng 3 đạt bù 1 không đạt, một điều kiện cốt lõi thất bại thì kế hoạch cũ dừng. Tại 3004, distance 0,4 AR và tỷ lệ phần thưởng trên rủi ro còn 1,14 trước chi phí, hai cổng số chưa loại, nhưng điểm vô hiệu và điều kiện thị trường vẫn phải đạt. Tại 3008, distance 0,8 AR và tỷ lệ phần thưởng trên rủi ro 0,67, kế hoạch cũ không đạt. Tại 3012, các số là 1,2 AR và 0,36, càng không có lý do kéo vùng, điểm dừng lỗ hay mục tiêu để cứu lệnh. Kết quả 1, chờ giá hồi, thiết lập cũ còn logic nhưng giá đã rời vùng, đặt cảnh báo và chờ. 2, chờ thiết lập mới, có cấu trúc mới, bỏ phép tính cũ và xây điểm vào, điểm vô hiệu, mục tiêu mới. 3, bỏ lệnh, không còn điểm vào phù hợp hoặc thực thi không đạt, cả ba đều chủ động, kết quả không hợp lệ là bấm trước rồi vẽ lý do sau. Hãy lưu 4 câu hỏi cạnh màn hình. 1, giá cách vùng kế hoạch bao nhiêu AR kế hoạch. 2, vị trí nào chứng minh ý tưởng sai và điểm dừng lỗ còn theo logic đó không. 3, tỷ lệ phần thưởng trên rủi ro từ điểm vào hiện tại là bao nhiêu trước chi phí. 4, lịch kinh tế, chênh lệch giá mua bán và khớp lệnh đang thế nào, sau đó chọn chờ hồi, chờ thiết lập mới hoặc bỏ lệnh, không có lựa chọn sợ lỡ nên vào tạm. Trong lần luyện tới, MXAUUSD trên tài khoản thử nghiệm và làm 6 việc. Đánh dấu điểm vào kế hoạch, điểm vô hiệu và mục tiêu, khi giá chạy, ghi điểm vào mới thay vì kéo vùng cũ. Tính distance và tỷ lệ phần thưởng trên rủi ro, bật chênh lệch giá mua bán sống. Mở lịch kinh tế, cuối cùng ghi chờ giá hồi, chờ thiết lập mới hoặc bỏ lệnh cùng một lý do, làm 10 lần để có bằng chứng về quy trình, không chỉ ký ức về lệnh đã lỡ. Trong giao dịch vàng, lỡ một nhịp tăng không làm bạn mất tiền, cố biến mức giá không phù hợp thành lệnh hợp lệ mới tạo rủi ro thật. Danh sách kiểm tra không đoán cây nến tiếp theo, nó giúp quyết định hôm nay giống kế hoạch viết lúc bình tĩnh. Hãy bình luận điều làm bạn dễ FOMO nhất, nến tăng nhanh, người khác khoe lệnh hay cảm giác vừa bỏ lỡ điểm vào. Vô Chu Chết Đinh 6 sẽ dùng câu trả lời cho video thực hành tiếp theo.